Bạn có biết rằng chỉ vài mũi móc cơ bản, bạn có thể biến chiếc buộc tóc của mình thành một bó hoa tử đằng rất là siêu xinh, siêu độc quyền, không ai đụng hàng không? Hi, Bukasino Handmade xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc đồ buộc tóc hoa tử đằng rất là xinh xắn như thế này. Đây, mẫu hoa của nó rất là dễ thương đúng không? Và nó rất là tiểu thư nữa. Nếu các bạn mặc váy mà buộc đồ buộc tóc này thì thật sự rất là siêu xinh luôn. Thì móc hoa này thì cũng đơn giản thôi, nhưng mà trong quá trình móc thì mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết để các bạn rõ hơn về cách móc này và móc được những cái chiếc buộc tóc xinh xắn như thế này nha. Thì trong đây mình có phối hai màu, đó là màu đỏ và màu xanh. Nếu các bạn thích cách phối màu của mình thì hãy để lại một lượt bình luận, mình sẽ gửi cho các bạn mã màu mà mình đã phối nha. Còn nếu đây là lần đầu tiên bạn đến thăm video của mình thì hãy cho mình xin một lượt đăng ký kênh, nhấn nút chuông thông báo để ủng hộ các video tiếp theo của mình nha các bạn. Và bây giờ thì không mất thời gian của các bạn nữa, chúng ta đi vào móc thôi. Về phần nguyên liệu thì mình sẽ sử dụng len Susan 4 và các cái mèo thì mình để theo thứ tự như thế này. Các bạn cũng có thể sử dụng len Bibian nha. Dụng cụ thì chúng ta sẽ có kim móc. Ở đây mình sử dụng kim móc 2.3mm. Các bạn cũng có thể sử dụng kim móc 2 chấm nha. Có kim khâu, có các len và một cái dây chun trơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào móc nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tạo một nút thắt. Sau đó thì chúng ta sẽ cho vào thun và chúng ta sẽ móc. Và chúng ta sẽ móc 60 mũi đơn vào trong cái đoạn dây thun này. Ba, 4, 5, 6, 7. Sau khi chúng ta móc được 60 mũi đơn thì chúng ta sẽ lên 6 bính. 3, 4, 5, 6. Thì ở đây chúng ta sẽ quay lại móc vào chân bính thứ 5. Chúng ta đếm là 1, 2, 3, 4, 5. Thì chúng ta sẽ móc vào chân mũi thứ 5 này. Chúng ta móc một mũi trượt. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ lên 10 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cũng quay lại từ chân thứ 5 chúng ta sẽ móc một trượt. Đây, 1, 2, 3, 4, 5. Ở đây chúng ta sẽ móc một trượt, 2, 4, 5. Chúng ta sẽ móc một trượt vào đây. Rồi chúng ta sẽ móc thêm một trượt nữa. Tiếp tục một mũi trượt nữa. Có nghĩa là chúng ta sẽ móc 3 mũi trượt. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ lặp lại 10 bính nữa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi quay lại chân móc thứ 5. Chúng ta móc một mũi trượt. Chân móc thứ 5 chúng ta móc một mũi trượt. Tiếp tục móc một mũi trượt nữa. Và cuối cùng móc thêm một mũi trượt nữa. Có nghĩa là bắt đầu từ đây chúng ta sẽ móc thêm 4 lần nữa 10 bính, sau đó quay lại chân mũi thứ 5 móc 3 mũi trượt. Đó. Thì các bạn sẽ móc thêm 4 lần cụm này nữa nha. Rồi quay lại chúng ta sẽ móc vào chân thứ 5 một mũi trượt, 2 mũi trượt, 3 mũi trượt. Rồi phần cụm này chúng ta đã lập được 3 phần cụm của 10 bính rồi nè. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm thêm phần cụm này 3 lần nữa. Rồi bây giờ chúng ta đã hoàn thành xong 6 cụm của 10 bính là 2, 4, 6. Bây giờ chúng ta sẽ móc 15 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Rồi, ở đây chúng ta đã có 15
mũi bính rồi nè. Giờ chúng ta sẽ cắt len. Rồi. Thì ở đây chúng ta đã được một cụm dây hoa rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ cách 3 chân mũi, chúng ta sẽ móc thêm một cái cụm dây hoa như thế này nữa. Đây, chúng ta sẽ móc thêm một cụm giống như vậy nữa, thì cách 3 chân mũi. Đây, 1, 2, 3. Rồi, ở đây chúng ta sẽ móc vào đây, bỏ 3 chân mũi, chúng ta sẽ móc vào đây một cụm dây hoa nữa. Lặp lại công thức đó. Rồi, bây giờ thì mình đã móc được 2 phần của cái dây hoa rồi nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ móc tiếp tục phần lá. Phần lá chúng ta cũng sẽ cách 3 chân mũi. Đây, 1, 2, 3, chúng ta móc vào đây. Chúng ta móc vào đây một phần lá. Phần lá thì chúng ta sẽ móc, đầu tiên chúng ta sẽ móc lên 6 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó sẽ quay lại và móc vào chân thứ hai này. Chúng ta móc 1 mũi trượt nè, 2 mũi trượt, 3 mũi trượt và 4 mũi trượt. Sau đó thì tiếp tục chúng ta sẽ móc lên 5 bính, 2, 3, 4, 5. Sau đó quay lại chân thứ hai này, chúng ta sẽ móc 4 mũi trượt giống như mới nãy. 1, 2, 3, 4. Và các bạn lặp lại cụm này thêm 4 lần nữa. 1, 2, 3, 4, 5. Từ chân thứ hai chúng ta sẽ móc 4 mũi trượt. 1, 2, 3, 4. Lặp lại 1, 2, 3, 4, 5. Quay lại chân thứ hai, móc 4 mũi trượt tiếp tục. 2, 3, 4. Rồi, các bạn lặp lại thêm 2 lần nữa nha. Rồi, mình đã móc xong. Thì ở phần này chúng ta gọi là phần lá phải. Đó, thì chúng ta đã móc xong phần lá phải rồi nè. Bây giờ thì mình móc đến phần đỉnh lá. Đỉnh lá thì mình cũng lên 5 bính. 3, 4, 5. Cũng quay lại và móc 4 mũi trượt. 1, 2, 3, 4. Đây, thì mình đã móc phần đỉnh lá. Sau đó thì chúng ta sẽ móc tương tự vào cái cạnh bên trái, là bên phần phía bên đây. Thì từ đây chúng ta sẽ móc vào chân phía đối diện. Chân phía đối diện mình sẽ móc 1 mũi trượt. Sau đó mình tiếp tục mình lên 5 bính. 3, 4, 5. Quay lại vào chân thứ hai, chúng ta móc 4 mũi trượt. 1, 2, 3, 4. Đây, thì chúng ta được một lá nè. Chúng ta móc qua đây 1 mũi trượt. Rồi tiếp tục chúng ta lại lên 5 bính. Rồi chúng ta tiếp tục móc 1, 2, 3, 4. Và trượt mũi vào chân tiếp theo. Đó, thì giống như là chúng ta móc đối xuống với lá bên kia vậy đó. Nè, chúng ta được hai chiếc lá phía bên trái rồi nè. Tiếp tục chúng ta sẽ móc thêm 3 chiếc lá còn lại. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Trượt mũi vào chân bên đây. Rồi các bạn móc tiếp nha. Rồi đến đây thì chúng ta còn lại một chiếc lá cuối cùng. 1, 2, 3, 4, 5. Chúng ta lại móc tiếp.
Rồi, và chúng ta sẽ trượt vào đây. Một mũi trượt. Rồi. Sau đó thì chúng ta lại tiếp tục. Chúng ta trượt mũi vào 1, 2, 3 và chúng ta sẽ móc tiếp tục 2 dây này nữa. Đó. Mình giải thích tí xíu về cái phần dây buộc tóc này thì chúng ta sẽ có 2 dây hoa và 1 dây lá. Thì 2 dây hoa này mình sẽ móc tiếp tục, rồi giữa 2 dây hoa nó sẽ có 1 lá. Nên là các bạn sẽ móc như vậy cho đến hết vòng này. Thì công thức thì nó sẽ lặp lại liên tục như vậy. Mình sẽ gặp lại các bạn ở cuối hàng sau khi chúng ta đã móc được hết cái phần của dây buộc tóc này nha. Bây giờ mình đã hoàn thành cơ bản các cái phần dây hoa và lá, thì bao gồm là 10 dây hoa và 5 lá. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc hoa vào nha. Thì cái phần hoa á, các bạn sẽ móc vào các cái phần đưa ra nè, móc vào đây, móc vào các cái gọi là các cái cành đi. Đó. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc các cái phần hoa như thế này. Đó, móc cái phần hoa cho các cái cành nha. Bây giờ thì mình sẽ vừa móc mà vừa phối màu nha. Thì các bạn nhìn thấy mình móc rồi nè. Thì ở đây mình sẽ móc 2 màu đỏ, 2 màu đỏ kem, 2 màu hồng cam đến màu tím, và cuối cùng là mình phối màu xanh lá non. Và bây giờ thì mình móc nha. Thì các bạn sẽ đâm kim vào cái phần dây bính mà lúc nãy mình móc đó, nó có một cái lỗ này nè, các bạn đâm kim vào đó, bạn đâm kim vào phần lỗ này và các bạn sẽ kéo lên và mình sẽ móc là 3 bính, 1, 2, 3. Sau đó mình sẽ móc 5 mũi kép chưa hoàn thành, hay còn gọi là mũi bắp đó. 1 nè, 2, 3, 4, 5. Thì sau khi chúng ta móc 5 mũi kép chưa hoàn thành thì chúng ta sẽ còn lại là 6 sợi len trên kim. Thì chúng ta sẽ lấy len và rút qua một lần, sau đó lên 3 bính, 2, 3 và chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào đây. Rồi, chúng ta được một cái hoa rồi nè. Thì sau đó thì các bạn sẽ móc tiếp tục các cái hoa còn lại. Bây giờ mình sẽ móc cái hoa thứ hai để các bạn nhìn lại một lần nữa nha. Rồi mình sẽ lên 3 bính nè, móc một mũi kép, rút qua nè, chừa lại nửa mũi. Rồi tiếp tục 2, 3, 4, rồi 5. Sau đó chúng ta sẽ rút lên qua một lần. Rồi chúng ta sẽ móc lên 1, 2, 3 bính. Sau đó thì chúng ta sẽ trượt mũi vào đây, một mũi trượt. Rồi sau đó chúng ta sẽ cắt len. Đó. Thì các bạn được cái bông hoa thứ hai rồi nè. Thì các bạn sẽ móc dài qua. Thì các bạn sẽ phối màu như thế này, hoặc là các bạn phối theo những cái gì mà các bạn thích, nhưng mà tốt nhất thì mình phối từ đậm đến nhạt nha. Rồi thì đây mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần cuối, cái phần đoạn len dài mà 15 bính đó. Mình sẽ móc cái hoa vào đây, thì mình cứ đâm kim vào phần này ha. Mình cứ đâm kim vào một cái bính nào đó ở gần cuối nè, xong mình cứ móc lên thôi.
bạn cứ móc vào. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn giấu len nha. Thì sau khi mình móc xong á, thì mình sẽ lộn qua bìa phải. Sau đó thì mình sẽ đâm kim vào cái khoảng dưới cùng nè, dưới cùng chỗ chân của các mũi móc á. Sau đó thì mình sẽ luồn kim qua. Sau đó thì chúng ta sẽ buộc nút thắt ở đây nha, buộc thắt cúc đó. Sau đó mình sẽ cắt lên đi nha. Thì các bạn sẽ làm tương tự như cắt cái hoa phía sau nha, làm cho đến hết thì chúng ta sẽ được cái phần như thế này, rất xinh nha. Thì các bạn cứ làm ha. Ta-da! Bây giờ mình đã hoàn thành chiếc buộc tóc hoa tử đằng xinh xắn như thế này rồi nè. Các bạn có thấy nó xinh không? Nếu các bạn thấy nó xinh thì hãy bình luận bên dưới cho mình được biết nha. Thì nếu các bạn làm được cái hoa tử đằng này thì các bạn cũng hãy comment bên dưới, hoặc nếu các bạn có gặp khó khăn gì thì hãy cho mình biết nha. Các bạn có thể sử dụng hoa buộc tóc này để tặng người thân, hoặc làm cho mình để mình đi du lịch nè, hoặc giả là các bạn có thể sử dụng để cho shop kinh doanh nhỏ của mình nha. Nếu các bạn thích video của mình thì hãy cho mình xin một lượt like, đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến thời điểm này, và bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Xin chào, bye bye.